Chào mừng các bạn đến với kênh Tommy TV với chương mục 5 phút kiến thức. Everybody put your hands in the air. Thịt bò là loại thực phẩm phổ biến được sử dụng nhiều trong ẩm thực thế giới. Thịt bò chính là nguồn dưỡng chất giúp cho cơ thể khỏe mạnh, bổ máu, bảo đảm cho xương chắc khỏe và phát triển các hormone có lợi cho cơ thể. Tuy nhiên, việc kết hợp thịt bò với những loại thực phẩm không thích hợp không những làm mất các chất dinh dưỡng có trong thịt mà còn gây hại cho sức khỏe của bạn. Vậy những loại thực phẩm nào không nên kết hợp với thịt bò? Chúng ta hãy cùng tìm hiểu trong 5 phút kiến thức ngày hôm nay nhé. Thứ nhất là lương. Thịt lương là khắc tinh số 1 của thịt bò, đặc biệt là khi nấu cháo cho trẻ nhỏ. Bởi lương và thịt bò đều chứa một hàm lượng chất đạm vô cùng lớn. Nếu kết hợp chung với nhau sẽ khiến hàm lượng đạm vượt mức cho phép. Sự dư thừa chất đạm sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến hệ tiêu hóa, gây rối loạn tiêu hóa. Bạn sẽ cảm thấy khó tiêu hóa, đầy bụng. Sử dụng lâu dài có thể dẫn đến tiêu chảy, khiến cho cơ thể bị nhiễm độc. Thứ hai là thịt heo. Nhiều người rất thích ăn món bún bò giò heo. Tuy nhiên, việc kết hợp thịt heo với thịt bò cùng lúc là không tốt. Bởi vì theo Đông y, thịt bò có tính ấm, kích thích chuyển hóa, ôn trung ích khí, thích hợp với những người có cơ địa yếu, suy giảm khả năng chuyển hóa. Còn thịt heo có tính lạnh, khả năng chuyển hóa cao, thích hợp với người có cơ địa nóng, bị táo bón hay mụn nhọt. Đây là hai loại thực phẩm đối kỵ nhau và khi sử dụng chúng cùng lúc, chúng sẽ trung hòa và làm giảm tác dụng của nhau, khiến cơ thể không thể hấp thu hết các chất dinh dưỡng có trong hai loại thịt này. Thứ ba là hải sản. Hải sản rất giàu canxi và magie. Hai chất này rất tốt cho xương. Trong thịt bò có chứa nhiều phosphor, rất cần cho việc hình thành xương, giúp cho xương chắc khỏe. Nhưng nếu ăn hai loại thực phẩm này cùng lúc thì lại làm giảm tốc độ hấp thụ canxi, bởi các chất canxi và magie có trong hải sản sẽ kết hợp với phosphor có trong thịt bò, tạo ra sự kết tủa thành một dạng muối. Dạng muối này không những cản trở hấp thu phosphor mà còn làm giảm tốc độ hấp thu canxi. Thứ tư là đậu nành và các sản phẩm từ đậu nành. Các sản phẩm từ đậu nành như đậu phụ, sữa đậu nành không nên ăn với thịt bò, bởi đậu nành và các sản phẩm từ đậu nành có chứa nhiều purin, là một chất gây ra sự tích tụ axit uric trong cơ thể, nguyên nhân dẫn đến bệnh gút. Thịt bò cũng có chứa nhiều purin, là một trong những loại thực phẩm tạo ra nhiều uric. Nếu kết hợp cả hai loại thực phẩm này cùng lúc sẽ làm tăng lượng axit uric có trong cơ thể, gây đau khớp, đặc biệt là nguy hiểm đối với người bị bệnh gút. Thứ năm là đậu đen. Thịt bò rất giàu chất sắt, tốt cho máu, nhưng đậu đen lại có chất xơ thô, to, sẽ ngăn cản cơ thể bạn hấp thu lượng chất sắt có trong thịt bò. Vì thế, các chuyên gia khuyến cáo bạn chỉ nên ăn hai loại thực phẩm này cách nhau ít nhất 4 giờ, để chúng không thể hạn chế công dụng của nhau. Thứ sáu là hạt dẻ. Thịt bò có nhiều đạm, còn hạt dẻ lại giàu vitamin C. Lượng vitamin C trong hạt dẻ sẽ làm cho lượng đạm trong thịt bò bị biến chất, không còn nguyên giá trị dinh dưỡng như ban đầu nữa. Thứ bảy là trà xanh. Nhiều người có thói quen vừa ăn xong đã uống ngay một cốc nước chè. Tuy nhiên, thói quen này thực sự không tốt, nhất là khi bạn vừa dùng xong món thịt bò, bởi vì thịt bò rất giàu protein. Khi tác dụng với chất axit tannic có trong nước chè, sẽ làm xe niêm mạc ruột, giảm nhu động ruột, khiến ruột tích tụ nhiều chất có hại, làm cho phân khô. Đây là nguyên nhân khiến bạn dễ bị táo bón. Tốt nhất bạn không nên uống nước chè sau khi ăn thịt bò ít nhất là 2 tiếng. Thứ 8 là rượu trắng. Nhiều người sử dụng thịt bò như một món nhắm khi uống rượu. Tuy nhiên, thịt bò và rượu cần tránh ăn với nhau, bởi vì thịt bò có tính ấm, rượu lại có tính cay, nóng, nên nếu hay bị nóng trong người mà lại uống rượu khi ăn thịt bò thì giống như đổ thêm dầu vào lửa, khiến cơ thể bốc hỏa, dễ dẫn đến các chứng như táo bón, nhiệt miệng, viêm khóe miệng, mắt đỏ, ù tai, không tốt cho sức khỏe. Lưu ý khi ăn thịt bò là thực phẩm chứa nhiều dinh dưỡng. Tuy nhiên khi ăn thịt bò cần chú ý những điều sau để tránh gây hại cho sức khỏe. Thứ nhất là không nên ăn quá nhiều. Theo các bác sĩ,
Nếu như thường xuyên sử dụng nhiều loại thực phẩm này, sẽ có nguy cơ mắc bệnh ung thư tiền liệt tuyến và ung thư đại tràng. Tốt nhất bạn chỉ nên ăn khoảng 80g thịt bò cho mỗi bữa. Thứ hai là không nên ăn thịt bò tái. Việc nuôi trồng và giết mổ, vận chuyển đôi khi không đảm bảo nên thịt bò rất dễ bị nhiễm khuẩn. Do đó, dù thịt bò tái có thể ngon, ngọt, mềm hơn thịt chín, thì bạn cũng không nên ăn bởi nguy cơ gây bệnh rất cao. Thứ ba là ăn thịt bò vào buổi tối. Theo nghiên cứu mới đây của tiến sĩ Judith ở Simcox, nghiên cứu viên thuộc Đại học Utah, Mỹ, nếu bạn ăn thịt bò vào buổi tối, nghĩa là bạn đã nạp vào cơ thể một lượng sắt lớn trong khi gan đang có nhu cầu nghỉ ngơi. Điều này sẽ gây nhiễu đồng hồ sinh học của gan, dẫn đến hậu quả lượng đường trong máu tăng bất thường. Tình trạng này xảy ra thường xuyên sẽ khiến bạn phải đứng trước nguy cơ mắc bệnh tiểu đường. 4 là không nên ăn thịt bò khi đang điều trị nám, tàn nhang. Trong thịt bò có chứa nhiều chất protein rất tốt cho cơ thể. Song nếu bạn đang bị nám mà sử dụng loại thực phẩm này sẽ khiến nám lây lan nhanh hơn. Chính vì thế, nếu bạn đang bị nám hoặc tàn nhang thì không nên sử dụng thịt bò để hạn chế tình trạng vùng nám da bị lan rộng. Vừa rồi là 8 loại thực phẩm không nên kết hợp với thịt bò mà mọi người nên ghi nhớ. Thịt bò có thể kết hợp với những món ăn phụ khác, nhưng hãy biết lựa chọn và kết hợp đúng cách để không làm ảnh hưởng đến sức khỏe của mình và gia đình thân yêu. Hy vọng những thông tin trên sẽ góp phần mang lại bữa ăn ngon và an toàn cho mọi người. Cảm ơn quý anh chị và các bạn đã dành thời gian theo dõi video. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại mọi người ở video tiếp theo.